liệu có phải Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh sắp tái hôn? Họ được nhìn thấy đi cùng con trai, gia đình ba người ngồi cạnh nhau trên một chiếc xe, được khen ngợi vì vẻ ngoài trang nghiêm. Các phương tiện truyền thông đã công bố hình ảnh Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh dùng bữa tối cùng con trai 5 tuổi. Đây là lần đầu tiên cặp đôi xuất hiện cùng nhau kể từ khi ly hôn. Điều đáng nói là đây là lần đầu tiên gia đình ba người này được chụp ảnh cùng nhau kể từ khi con trai họ chào đời, một cảnh tượng thực sự hiếm có. Ngày hôm đó, Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và con trai Tường Tường cùng nhau bước ra khỏi nhà hàng, nhìn vào video. Phùng Thiệu Phong ngoái lại nhìn như thể lo lắng Triệu Lệ Dĩnh có đuổi kịp hay không. Phùng Thiệu Phong nắm tay con trai suốt chặng đường, anh đeo ba lô, dáng người mảnh khảnh, trông rất trẻ, rõ ràng là rất biết chăm sóc bản thân. Mặc chiếc áo sơ mi kẻ caro, dài đến eo bố, chắc hẳn cậu bé rất đẹp trai. Cả nhà ba người đi đến xe đưa đón trẻ em, tất cả đều ngồi ở hàng ghế sau. Đáng nói là Phùng Thiệu Phong vốn dẫn con trai đi trước, nhưng anh lại để con trai và Triệu Lệ Dĩnh lên xe trước, tạo điều kiện cho hai mẹ con có nhiều thời gian bên nhau hơn. Lần này, người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh khá lý trí, không công kích Phùng Thiệu Phong trong phần bình luận. Họ khen ngợi tình cảm của hai người ổn định, không gây chia rẽ nhau trong thời gian ly hôn, không lợi dụng hôn nhân để quảng cáo, cho rằng cả hai đều là người tử tế. Bây giờ khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh được nhìn thấy cùng nhau với con trai, không rõ liệu họ muốn quên đi những bất bình trong quá khứ hay muốn hòa giải. Ngày 21 tháng 10 năm nay, một số cư dân mạng tiết lộ rằng cả hai bị nghi ngờ tái hôn. Người tiết lộ thông tin này khẳng định cuộc hôn nhân này bị mẹ Phùng Thiệu Phong phá vỡ. Hiện tại, mẹ Phùng rất hối hận và đang cố gắng hàn gắn hai người. Nếu hai người tái hôn, bà sẵn sàng sống một mình và không làm ảnh hưởng đến gia đình ba người. Tuy nhiên, cha của Phùng Thiệu Phong vẫn còn sống và ông sẽ không sống một mình sau khi chuyển đi. Vì vậy, độ tin cậy của tuyên bố này vẫn còn đáng ngờ. Trong nhiều năm qua, cả Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều chụp ảnh đang chăm sóc con cái. Ví dụ, Triệu Lệ Dĩnh gần đây đã đưa con trai đến Disneyland để mừng ngày thiếu nhi và cô đã ăn mặc rất trẻ trung và xinh đẹp. Lúc này, con trai dường như nổi cơn tam bành, không cho mẹ nắm tay. Sau đó, ngay cả khi mẹ nắm tay, cậu bé cũng không chịu quay lại. Triệu Lệ Dĩnh vỗ nhẹ đầu cậu bé từ phía sau, cậu bé lập tức chạy mất. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh vẫn rất kiên nhẫn với cô. Anh bảo có khuôn mặt trẻ thơ, trông vẫn như trẻ con nên mọi người thường quên mất cô đã là một người mẹ. Năm ngoái, cả Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều quay phim ở Hoành Điếm nên bảo mẫu đã đưa con đến đó một thời gian. Đứa trẻ chủ yếu sống với bố, nhưng thỉnh thoảng cũng được tài xế của Triệu Lệ Dĩnh đưa đi. Lúc đó, có tin đồn rằng họ có thể đã làm lành, nhưng đó chỉ là suy nghĩ viển vông. Trẻ em chắc chắn là những người chịu tổn thương nhiều nhất từ việc cha mẹ ly hôn. Giờ đây, khi cả hai cùng nhau chăm sóc con cái, điều đó cho thấy cả hai đều đang cố gắng hết sức để trở thành những người cha, người mẹ tốt và rất có trách nhiệm. Khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tuyên bố ly hôn, mọi chuyện hoàn toàn bất ngờ. Người hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh vui mừng khôn xiết, thậm chí còn mở xổ số. Ngay từ đầu, công chúng đã không mấy lạc quan về cô và Phùng Thiệu Phong, cho rằng tuổi tác của họ quá chênh lệch. Sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong không bằng Triệu Lệ Dĩnh và quan trọng nhất là Phùng Thiệu Phong có quá nhiều scandal, thường xuyên bị đồn thổi là yêu tất cả các nữ chính đóng chung. Điều này có vẻ không đáng tin cậy. Tuy nhiên, trong 2 năm kể từ khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong không hề có tin đồn hẹn hò mới nên người ta cho rằng nguyên nhân ly hôn của họ không phải do người đàn ông đó không chung thủy. Trong 2 năm sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp, đảm nhận nhiều vai diễn mà cô chưa từng thử sức trước đây. Với Gió thổi nửa mùa hạ, cô nhận được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất lần thứ 3 tại giải thưởng Magnolia, đánh dấu một bước chuyển mình sự nghiệp vô cùng thành công. Triệu Lệ Dĩnh năm nay đã 38 tuổi, không còn trẻ nữa. Hy vọng cô sẽ sớm gặp được một nửa phù hợp, nếu có thể quay lại với Phùng Thiệu Phong thì cũng không phải chuyện gì quá to tát. Cặp đôi từng yêu nhau say đắm đã ly hôn theo thỏa thuận chung, nhưng thay vì quay lưng lại với nhau, họ lại chúc nhau những điều tốt đẹp và được ca ngợi là hình mẫu của việc ly hôn. Về phần con trai, Tương Tương, quyền nuôi con được chia đều cho cả bố và mẹ. Hiện tại, cậu bé đang sống ở Thượng Hải và được ông bà nội chăm sóc, hiếm khi xuất hiện trước công chúng. Tuy nhiên, một nhiếp ảnh gia tiết lộ rằng anh đã chứng kiến Phùng Thiệu Phong dùng bữa tối với con trai, gây ra những cuộc tranh luận gay gắt. Theo paparazzi, khoảng 6 giờ chiều ngày hôm đó, 26/10, Phùng Thiệu Phong tan làm tại đoàn làm phim Hoành Điếm. Anh xuất hiện với trang phục đen toàn tập, áo thun ngắn tay, quần tây cùng tông, đeo khẩu trang che kín mặt và đội mũ lưỡi chai, ăn mặc kín đáo. Sau khi chào hỏi các thành viên trong đoàn, Phùng Thiệu Phong lên một chiếc xe van màu đen và đi thẳng đến một nhà hàng lẩu nổi tiếng. Bước xuống xe, anh và bạn mình quét mã QR để vào nhà hàng. Khoảng nửa tiếng sau, trợ lý của Phùng Thiệu Phong vội vã bế một bé trai chạy đến, đi cùng là một phụ nữ trung niên tay cầm quạt mini và bình giữ nhiệt, chắc là bảo mẫu của Tưởng Hương, lâu rồi không gặp. Tưởng Hương dường như đã lớn lên rất nhiều.
thằng bé ngoan ngoãn nằm trong vòng tay trợ lý, không khóc cũng không quấy, đôi mắt to sáng long lanh tò mò nhìn xung quanh, rõ ràng là một đứa bé hiếu động, lại còn đáng yêu vô cùng. Kể từ khi chia tay Triệu Lệ Dĩnh, cả hai đã cùng nhau nuôi dạy con trai. Anh thường xuyên bị truyền thông bắt gặp đưa con trai đi ăn và tham gia các hoạt động gia đình. Tháng 6 năm 2025, cả hai thậm chí còn bị bắt gặp cùng nhau dùng bữa tối với con trai, và sau đó cả gia đình ba người đã cùng nhau rời đi trên một chiếc xe, được cư dân mạng ca ngợi là hình mẫu của việc cùng nhau nuôi dạy con đàng hoàng sau ly hôn. Về chủ đề thịnh hành gần đây về việc anh đưa con trai đi chơi, cư dân mạng đã có nhiều ý kiến trái chiều. Một số người khẳng định tình cha con của Phùng Thiệu Phong, cho rằng công bằng mà nói, Phùng Thiệu Phong rất tốt với con trai, dù đã ly hôn, anh ấy vẫn thường xuyên được nhìn thấy dành thời gian cho con. Những ý kiến khác chỉ trích gay gắt sự trùng hợp về thời điểm, sao anh ấy cứ mỗi khi có scandal là lại đưa con ra ngoài ăn vậy, giờ đưa con đi ăn cũng đáng khen sao? Thậm chí có cư dân mạng còn nói đùa, hình tượng ông bố tốt có phải là lá chắn vạn năng không? Nhiều người khác cho rằng một người cha thực sự tốt không chỉ được định nghĩa bằng vài bức ảnh chụp chung, và việc thường xuyên lấy việc nuôi dạy con cái làm chủ đề dường như là gượng ép. Thực tế, Phùng Thiệu Phong hiện không còn độc thân, ngay từ đầu tháng 8 năm 2025, anh đã bị bắt gặp đi mua sắm cùng một cô bạn gái 29 tuổi không phải người nổi tiếng. Mối quan hệ của họ rất tự nhiên và hòa hợp, cho thấy một mối quan hệ ổn định. Trong khi đó, Cảnh Điềm, kể từ khi chia tay Trương Kế Khoa, đã tập trung vào việc hồi phục sau phẫu thuật chân và quay bộ phim mới. Bạn của cô, Trần Nghiên Hy, đã tiết lộ trên một chương trình tạp kỹ vào cuối tháng 8 rằng cô đang giúp Cảnh Điềm tìm bạn đời, thẳng thắn nói rằng cô không thể tìm thấy một người phù hợp trong toàn bộ danh bạ của mình. Bản thân Cảnh Điềm cũng đã mong muốn kết hôn tại một sự kiện quảng bá phim truyền hình hồi đầu năm nay, tiết lộ mong muốn của cô về một mối quan hệ ổn định. Nam diễn viên Kiều Sơn bất ngờ trở thành tâm điểm của sự việc này. Anh ta đã đăng lại một bài đăng trên Weibo bàn về cuộc hôn nhân chóng vánh của Cảnh Điềm và Phùng Thiệu Phong, rồi nhanh chóng xóa đi, nhưng hành động này đã bị cư dân mạng chụp ảnh màn hình và lan truyền. Tranh cãi này cũng phản ánh một số logic trong ngành giải trí. Thứ nhất là sự lan tràn quá mức của văn hóa CP, cặp đôi. Vào kỷ niệm 2 năm phát sóng Anh Hùng Xạ Điêu, một số tài khoản đã lợi dụng sự ăn ý giữa cặp đôi Mục Trác Hoa và Định Vương để thu hút lượt truy cập. Thứ hai, có những nghi vấn về chiến lược quan hệ công chúng. Một số cư dân mạng đặt câu hỏi liệu đây có phải là một động thái đánh lạc hướng sự chú ý của công chúng hay không, và một số thậm chí còn liên kết nó với các chủ đề thịnh hành khác cùng lúc, cho rằng nó được sử dụng để ngăn chặn các tìm kiếm thịnh hành. Trong video Phùng Thiệu Phong cùng con, cũng có sự xuất hiện của một bảo mẫu, bé Hương Hương 6 tuổi, mặc áo sơ mi trắng ngắn tay, nhảy nhót vui vẻ ra khỏi nhà hàng, trong khi bảo mẫu luôn túc trực bên cạnh, cẩn thận không để đứa trẻ bị thương. Tưởng Hương cũng rất quấn quýt với bảo mẫu, nhảy vào lòng cô, dụi mặt vào người cô, thể hiện mối quan hệ vô cùng thân thiết. Bởi vì Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thường bận rộn với công việc nên Tưởng Hương chủ yếu được bảo mẫu chăm sóc, ngay cả khi bố mẹ rảnh rỗi, bảo mẫu vẫn luôn ở bên cạnh chăm sóc cô. Vài tháng trước, khi Tưởng Hương bị ốm phải nhập viện, chính Phùng Thiệu Phong đã đưa cô đi khám bệnh, sau đó bảo mẫu và tài xế đưa cô về nhà Triệu Lệ Dĩnh. Nhìn qua những bức ảnh do paparazzi chụp được, Tưởng Hương mặc áo phông trắng, quần sót đen, giày thể thao trắng, tóc ngắn uốn xoăn, trông rất khỏe khoắn, má phúng phính và đáng yêu. So sánh đường nét khuôn mặt của mẹ Tưởng Hương, Triệu Lệ Dĩnh, có thể thấy hai mẹ con có khuôn mặt tròn và đôi tai to khá giống nhau, cho thấy họ có thể sẽ rất thông minh khi lớn lên. Sau khi nhân viên cửa hàng bế Tưởng Hương vào cửa hàng, Phùng Thiệu Phong lập tức bế con trai vào. Đáng chú ý là bản thân Triệu Lệ Dĩnh cũng đang quay phim ở Hoành Điếm. Cùng ngày hôm đó, paparazzi đã chụp được ảnh cô mặc áo choàng cổ màu đỏ, trang điểm bị hư hại do chiến tranh, đang bận rộn quay bộ phim mới, Phượng Hoàng. Không biết gia đình ba người có đoàn tụ riêng tư không? Thực ra, sau khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, trên mạng đã rộ lên tin đồn hai người đã làm lành, nhưng theo truyền thông Đài Loan, người đàn ông đang yêu, người phụ nữ không quan tâm. Tuy Phùng Thiệu Phong và vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh khó có thể hàn gắn, nhưng mối quan hệ riêng tư của họ vẫn khá tốt đẹp, phần lớn là nhờ cậu con trai Trung Siang Siang. Việc học hành và nuôi dạy con cái trong tương lai của họ do cha mẹ quyết định. Trước đó, các trang tin đồn còn bắt gặp Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đến cùng một nhà hàng, và Triệu Lệ Dĩnh cũng đã đến nhà Phùng Thiệu Phong đón con. Hai gia đình dường như rất hòa thuận,